Anh thấy là mình có ướp gia vị ở trong đây luôn rồi mình để lên nướng đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Ở đây thì là cái nước sốt này á được tẩm ướp nhiều loại trái cây. Ướp trái cây. Vị làm cho thịt bò mềm và ngọt. Đó, còn này ướp trái cây. Lại là gò vấp cả nhà ơi. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với VnFood Travel. Thì chia sẻ một tí xíu thì cách đây vài hôm mình có đi ăn ké thì nói ăn ké lớn quá. Mình có phát hiện cái quán này và mình thấy là bán những cái món đồ nướng Hàn Quốc và thậm chí là có bán món lẩu theo kiểu Hoa luôn. Và có một điều nữa là thay vì chúng ta ăn những cái món Hàn Quốc là ăn ở trong phòng lạnh này nọ đúng không, nhưng ở đây có một cái không gian dạng ngồi vỉa hè và cũng có phòng lạnh luôn. Phòng lạnh thì ở trên lầu, giá cả thì tôi thấy cũng rất là ok và đặc biệt thì là nó đang được giảm giá 20%, cho nên là quay chia sẻ cho cả nhà liền. Thì không biết là giảm tới khi nào, một lát hồi mình sẽ vào trong mình hỏi cho cả nhà. Hiện tại Phú đang đứng ngay là đây là 48 Quang Trung Gò Vấp nha. Mình cái đó gọi ngã 50 chó đúng không? Tự nhiên quên rồi. Ngay vòng xoay Nguyễn Văn Nghi, Quang Trung á, mình chạy tới tí xíu là tới thôi. Rồi, mời cả nhà, chắc là chúng ta sẽ vào trong tìm hiểu. Quán có tên là Danny BBQ, nướng và lẩu Hàn Quốc. Rồi, trên tay Phú là menu. Bây giờ mình sẽ nhờ bạn Phương hay là nhân viên của quán chia sẻ về thông tin một chút xíu. Phương ơi, cho anh hỏi là bây giờ quán là bán chính xác là từ mấy giờ đến mấy giờ? Dạ, quán sẽ bắt đầu mở cửa từ lúc là 15 giờ và đóng cửa vào lúc 23 giờ nha. 23 giờ, mình không có ngày nghỉ đúng không? Dạ, không có ngày nghỉ ạ. Rồi, hiện tại thì ở đây là anh thấy là coi như là đa phần là các món nướng Hàn Quốc. Dạ, và có kèm với lại một số món Hoa nữa nha. Ví dụ như là lẩu uyên ương và dim sum nữa ạ. Ở đây sẽ có cái dim sum và lẩu Hoa nữa cả nhà. Một lát hồi mình sẽ xem menu. Rồi một lát mình sẽ xem kỹ menu hơn. Thì hôm trước anh có đi ăn với bạn và anh có thấy là mình cũng đang có chương trình giảm giá. Thì không biết là chương trình đó hiện nay là nó như thế nào rồi, nó khi nào kết thúc em? Dạ, hiện tại thì bên em đang có chương trình giảm giá là 20%, kết thúc vào ngày 19 tháng 5 và sau đó là bên em sẽ được giảm giá là 10% cho mình. Dạ. Cái giảm giá 10% nó cũng là tổng bill luôn đúng không? Dạ đúng rồi. Thì anh thấy trên đây là cái menu này là coi như là giảm, là coi như là tất cả các món này đã giảm hết rồi trong menu này đúng không? Vậy là sau ngày đó thì chắc là sẽ là cái menu khác. Dạ. Rồi, ok, anh cảm ơn Phương nha. Một lát chắc là đợi có món ăn thì nhờ Phương chia sẻ thêm về món ăn, tại vì có xin phép vô bếp nhưng mà không có vô được, tại vì nó rất là đông rồi chật chội. Bây giờ Phú đã gọi món luôn rồi thì bây giờ mình chia sẻ một chút xíu. Thì ở đây là như nãy Phú nói là có hai không gian. Một cái không gian là mình đang ngồi ở vỉa hè, ở trên lầu nó sẽ có hai không gian phòng lạnh lận. Một bên nó nhìn nó sẽ, nói chung hai bên đều rất là thoáng mát. Một bên thì nó kiểu nó sẽ nó gọi là sao đó, nó sang chảnh hơn một chút xíu về cái bố trí. Mọi người mình có quay đâu mọi người cứ nhìn thấy ha. Rồi ở dưới đây thì sẽ có 5 cái máy đo nhân phẩm là máy gấp túi nhà bông. Một lát nữa cuối clip mình thử đo nhân phẩm xem ai may mắn hơn.
Rồi, bây giờ mời cả nhà chúng ta xem lại kỹ cái menu. Đây, mình coi từng món nha. Đây là những cái món best seller nè. Đó, giá đã được giảm 20% trên đây rồi nha cả nhà. Giò heo hầm thảo mộc nè, sườn nướng phô mai nè, lòng bò nè. Thì Phú đã gọi 2 món. Đó, món sườn nướng và món lòng bò. Đây có món bò hào sốt giá 207.000. Giá gốc là 259.000 còn giảm nè. Đây, món là gà phô mai đang giảm 20 cho nên mình xem clip xong tranh thủ đi nha. Bò mình đợi món này nữa nè. Rồi, món này là cái gì? Vú ngũ vị 199 còn 159. Đây là sườn BBQ combo. Đây là cái combo lẩu. Nếu mà mọi người không gọi lẻ thì mình gọi một cái combo lẩu này sẽ có rau bò, rồi mình gọi riêng một số thứ. Đây là cái giá những cái mì đồ ăn là 49, 19, 79. Đây, nếu mọi người gọi riêng lẩu thì một lẩu sẽ là 29.000 nha, còn 2 nước lẩu sẽ là 39.000. Có nước lẩu Thái và lẩu cái gì collagen nè, màu trắng trắng. Bò, các loại viên quen thuộc. Nếu mọi người không ăn đồ nướng vẫn có cái món hoa để cho mình ăn nha. Có tim sum luôn, 25.000 cho 3 viên. Và có phần là 35.000 2 viên. Các món ăn lẻ, tteokbokki, gà phô mai, cơm nắm, bát, canh kim chi và nước uống. Rồi. Đây, phần này là phần lòng bò Hàn Quốc 219 còn 175.000. Có tteokbokki nè, bò nè, lòng nè. Một lát sẽ có một nhân viên ra làm giúp cho mình sẽ hỏi thêm mọi người về thông tin những cái điểm đặc biệt ở đây. Sườn nướng phô mai BBQ đó, 219.000. Đây là bò tảng 199.000. Kinh kim chi mình có gọi thêm để ăn. Trong cái phần thì sẽ có một cái chén cơm nữa. Rồi ok. Rồi thì bây giờ tại vì mình ăn món nướng không tới 3 bếp lần, mà nướng cùng lúc 3 bếp là tốn tới chắc là tới 3 bạn lần, mà nó sẽ bị khác, mình ăn không có kịp, mình ăn từng món đó. Nói chung là mỗi một món thì sẽ có nhân viên ra làm. Thì bây giờ chắc là nhờ bạn Phương chia sẻ về cái món này trước đi ha. Cái món này cái điểm nổi bật của nó là như thế nào Phương? Dạ, điểm nổi bật nhất của nó là do lòng bên em sẽ được sơ chế đặc biệt và được tẩm ướp gia vị. Nói chung là ăn sẽ không có bị nhạt so với những quán khác, và nó sẽ được có những hương vị đặc trưng riêng của quán luôn. Đặc trưng riêng của quán mình. Dạ đúng. Nó mới cái mùi thơm rồi nè. Như mình có ướp thảo mộc hả? Dạ đúng rồi. Có ướp khá nhiều thảo mộc ở trong đó. Đó là bí quyết riêng của quán đó. Đúng rồi. Bây giờ em chia sẻ mình có cái gì trong cái phần này em? Tteokbokki nè, rồi mấy cái kia là cái gì? Dạ, trong này thì bên em sẽ có gồm thịt bò nè, tim bò, đây là lòng già. Lòng này là đặc biệt nhất nha, tại vì bên trong nó rất là nhiều mỏ cắn cho một cái là viền luôn á. Rồi, ở đây là khăn lông tổ ong nè, rồi lòng non. Dạ, ở phía sau này là rau củ quả, nấm. Và tiếp theo nữa ở đây là đặc biệt là hành baro. Cái vị hành baro mà khi xào chung cái này á, nó rất là thơm, ăn nó có vị ngọt chứ không có sợ bị hăng. Không nói là đâu biết đâu, tưởng hành kia đâu á. Dạ, đó là đặc biệt của quán đó. Sau khi mà sơ chế xong thì bên em sẽ còn một cái là hẹ nữa. Thì hẹ sẽ được xào chung, nó sẽ kích thích vị giác vậy đó. Vị cực kỳ ngọt luôn. Hẹ này thì Việt Nam hả? Dạ, hẹ là Việt Nam nhưng mà là cái này đều được tẩm ướp riêng của một quán nha. Dạ. Thì hồi nãy Phương có tư vấn cho Phú cái món này là nên uống với soju ăn nó mới ngon. Mà thôi, ăn thôi, không có nhậu nhẹt cả nhà ơi. Ai mà ghiền mà từng ăn món Hàn Quốc rồi thì mình ăn nhậu thì mình ra mình ăn cái món này uống soju nha. Mình sẽ chấm với cái tương này đúng không Phương? Dạ đúng rồi, tương đậu Hàn Quốc luôn. Đây, tương đậu luôn. Đúng rồi, em cắt đi chứ không cắt để nguyên miếng anh ăn nguyên miếng lắm, hồi kia nó không có gì để ăn, nó chửi anh chết. Rồi giờ cứ ăn thôi ha. Ăn được rồi đúng không?
và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức món lòng bò trước nha. Bây giờ ăn sao cho dễ, để ở đây đi. Ghê vậy? Để đây. Bắt cầu. Nè, không lâu gì mà Không, hành không ăn, ăn liền một miếng hành. Không ăn. Thịt bò và tim bò. bỏ hết vô luôn rồi bạn ơi. Đây, bỏ hết luôn ha. Đúng rồi. Đây là phèo, béo béo. Ai thích béo mình ăn phèo, ăn lông tổ ong, phèo non, bỏ hết lượt luôn. Ăn từ từ. Nè, nấm, tô bút ki, để từ từ đi. Giờ mình ăn không trước nha, xem cái mùi hương. Béo rồi, ngậy luôn á. Lòng, cái lòng mặt á. Đó, nói chung là cái này lòng thì họ ướp thảo mộc để mà khử mùi, mà ăn nó sẽ không có bị cái mùi hôi ăn. Mà Phú ăn thì cái vị nó vị nó dịu nhẹ lắm, nó sẽ không có vị đâu. Bây giờ mình chấm cho mình ăn nó ngon hơn nha. Tương đậu. Không mà đúng thiệt là cái món này phải để nhậu. Tại vì chấm vô xong cái này nè, có vị của mình á, phải kiếm một cái gì đó để mình uống. Tại nó có vị mặn mặn đó. Và cái độ tương đậu á, nó buồn buồn béo béo nhẹ. Dứt món này nha. Mấy cái thăng long với cái phèo nó hơi dai một tí. Nó ăn nó vừa, nó cay cay nhẹ, tê tê vào lưỡi khi mình vừa nếm vô. Rồi mình để này qua bên ha, mình ăn tiếp. Rồi mình ăn cái món này trước đi. Bò tảng ướp sốt. Rồi mình cứ làm đi. Em cứ làm đi. Có 3 miếng. Bò này là mình sử dụng bò gì Phương? Dạ cái này là lỗi vai thăng bò. Lỗi vai thăng bò. Đây. Thì cái món này sẽ chấm với sốt BBQ. Đây nè cả nhà. Anh thấy là mình có ướp gia vị ở trong đây luôn rồi, mình để lên nướng đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Ở đây thì là cái nước sốt này á được làm rất nhiều loại trái cây. Ướp trái cây. Vị làm cho thịt bò mềm và ngọt. Đó. Còn này ướp trái cây, có tỏi này, có mè nè. Để chín lật lật bốc khói mới đẹp. Rồi lật trở mặt. Nãy em nói là coi như là phải chín một mặt đúng không Phương? Dạ đúng rồi. Tại vì đặc biệt của món này là thịt bò phải là được chín một mặt rồi, sau đó chúng ta hãy trở lại mặt còn lại. Lúc đó là thịt bò ăn nó sẽ ngon hơn và nó vẫn còn mọng nước bên trong. Nếu mà ví dụ mà lỡ mà khách nào mà thích tăng tái tí xíu thì cứ nói em canh đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Đó. Rồi. Cái này là mình ăn trên chảo luôn nha cả nhà. Để lửa liu riu. Rồi cho cái mặt. Em cho coi cái mặt nè, cái mặt bò. Bên đây. Đó, nó còn hồng hồng. Rồi. Mỗi một món thì là sẽ có một phần kim chi đi kèm, đúng không Phương? Hay là tùy món?
Dạ lúc đầu tiên lên thì tụi em sẽ cho lên một chén kim chi và kèm theo đậu phộng cho khách miễn phí. Dao cái này để mình bắt cầu luôn. Đó hả? Bị lợn đó nha. Không, để quên cái bên kia bị nó nóng. Không nên. Rồi cái này không bắt cầu được, mình để đây. Ok. Đây, cái bên một bên là chín rồi, một bên thì còn medium rare nè, hồng hồng nè. Rồi ok. Rồi. Đây, đậu bắp cắt gì mình thích nè. Có nhiều chỗ họ không có cắt như vậy, mà họ cắt dạng mỏng hơn thì mình lại dễ khác. Cái này thì vừa có dày về nó dễ nướng, rồi là có chỗ thì họ để lại nguyên cục luôn, mình lại khó canh. Có thơm nữa nha, mình ăn sống cũng được, hoặc là mình nướng lên cho nó có thêm cái mùi khói. Bây giờ Phú sẽ gấp cái miếng tái chín này, mình ăn không. Rồi một cái miếng chín mình để ngoài. Đây. Ồ mềm nè, ở nhà gấp lên. Đây, ăn lên. Rất là thơm hơn trái cây luôn, đúng thiệt á. Cái sốt này không biết trái cây gì. Chỉ biết là có trái cây. Nó ngọt ngọt, nó chút chua chua. Có cái gì vậy? Cái vị trái gì quen lắm mà mình không nhớ không? Làm chấm sốt BBQ nữa. Còn mềm vô cùng. Nếu mà chấm vô á thì nó sẽ át bớt cái mùi hương trái cây của cái bò. Nhưng mà vẫn còn cái vị than thoảng. Cái sốt này á nó sẽ giống chỉ nói giống thôi nha, nó sẽ có cái vị chua ngọt của giống như sốt cà đó. Miếng nữa nha, bò mềm lắm. Ăn không có bị khô mà nó có lẽ do ướp nhiều trái cây á, có miếng bò nó mềm thấm. Kim chi, kim chi luôn. đậu phộng và kim chi là miễn phí. Món này ăn kèm với bánh mì nữa nào. Cái này á? Đúng rồi. Ngộ ấy. Mình cứ tưởng là nãy là Phú tưởng là cái món bánh mì này sẽ ăn với cái này. Là có chỗ họ ăn, đúng là mỗi chỗ mỗi khác. Đây, một miếng nữa nha cả nhà, rồi mình qua món cuối nha. Có bò mềm không? Mềm, nãy giờ nói rất là mềm. Không, về để về cho mọi người. Năm nay ông 90 tuổi, răng ông cũng yếu, nhưng mà ông thấy cái bò này cũng rất là mềm, ông dễ nhai lắm cháu ơi. Nước trắng lắm. Rồi mời cả nhà cùng xem màn múa phô mai của bạn Phương. Thì thông thường sẽ làm xong cái món này sẽ là quấn rồi luôn để gấp cho khách. Thôi cái này giống là đập cái trứng gà vô. Nãy là cái phô mai lát á, nó tan ra rồi. Khoảng 4 que, 4 sườn. Cái này cũng là sốt BBQ. Dạ đúng ạ. Ướp rồi mình nướng sẵn luôn hả, hay là như thế nào em? Món này nè. Món này là được chế biến riêng của cửa hàng. Nếu mà được hầm nè, rồi đem đi nướng là rất nhiều giai đoạn. Nó đặc biệt lắm. Chết người nè, ai tiêm phô mai coi thì chết người nè. Chị quấn như vậy hả, đúng không? Dạ. Nãy anh tưởng là quấn hết nguyên cây luôn. Không, quấn cái khúc đầu để mình có thể là thưởng thức vừa phô mai và vừa thịt sườn không á. Rồi, ok. Đây, húp miếng canh kim chi đó bạn ơi.
Lót dạ miếng cơm luôn. Đây canh kim chi nè, có thịt nữa nè cả nhà. Đó. Cái bọt ớt nó tọc lên, tọc lên mũi luôn, gọi cả nhà nha. Rồi, ăn cái món này thôi. Đó, cả nhà thấy món này như thế nào? Quét thêm miếng phô mai. Đó, nguyên cây. Đó. Không, thật ra thì bây giờ cũng nói phải đi nói lại một chút xíu ha. Nhưng mà ai mà không thích ngồi máy lạnh thì mình ngồi ở trên. Nhưng mà ở trên máy lạnh á thì nó cũng sẽ bị nhược một tí xíu ở đây. Tức là thường chúng ta đi ăn những món Hàn Quốc thì là có cái bếp sẵn ở trên cái bàn luôn, nó hút lên. Thì ở đây thì xài những cái bếp như vậy. Đó. Mình không ngại những cái việc này thì mình đến đây mình thử ha. Rồi, ăn cái này. Vô. Rồi, đúng rồi. Cầm đồ kẹp ăn. Chịu sâu nổi. Chịu sao nổi. Đó, chuyển qua tay. Rồi. Nguyên hết đống phô mai vô luôn, nó béo. Sao? Thì cái sốt này nó sẽ giống như cái sốt mà nãy mình chấm với cái bò á nha, BBQ á. Ăn thịt phô mai nó béo hơn. Mềm không? Mềm lắm. Cũng thì là nếu mà ai mà ăn mà dạng mà nhậu á, những món đây ăn ướp theo kiểu mà để chúng ta uống rất là bán mồi. Mày quá. Ghê luôn. Hết luôn rồi hả? Gần hết. Chưa hết. Ra sốt cũng nhiều rồi đó, mà mình chan thêm cho nó hấp dẫn thôi. Ở đây nè cả nhà ơi, đang có bàn khách đang để cái phần lẩu ngoài, mình quay chia sẻ cho cả nhà. Anh xin phép anh dỡ phần lẩu nha. Đó, 2 loại lẩu. Có nấm dạng nấm đông trùng hạ thảo nữa nè. Phần này là 159.000 cho 250g bò. Có cái size lớn hơn 223, nãy Phú hỏi là tới nửa ký bò lận. Đó, nguyên combo. Rồi, mình qua mình đo nhân phẩm. Nhân phẩm. Rồi. Xem mình có may mắn không. Gắp con heo hả? Rồi, gắp. Rồi này nó dướng á, biết chín không? Nhân phẩm. Đấy. Mem. Một lần. Máy này Phú thấy là 10.000 là 2 thẻ cả nha. Là 10.000 mình gấp được một lần. Đây cái con này nó ngóc đầu. Thôi con voi trước đi. Voi. Cái máy này nó cao hơn cái máy ở CRV. Thường Phú gấp ở CRV dễ hơn. Dính. Ý, đủ tiền. Mình gấp ngay lúc. Đúng là con trai của ta. Đừng ra lớn. Ai? Được một con cả nhà ơi. Nãy bỏ 6 thẻ, hết luôn rồi. Đúng lần cuối cùng rất được luôn. 6 thẻ là 30.000. Ok. 10.000 một lần. Rồi, gấp được con voi 4 màu, cánh 3 màu. Trước khi chúng ta đo nhân phẩm tiếp thì bây giờ mình chia sẻ tổng bill ngày hôm nay nha. Mấy lần mình hay quên. Lần này nè, đó. Tổng giá trị là 822. Sau khi được giảm là còn 673.400 đồng cho cái bàn ăn hồi nãy. Nhớ nha cả nhà, thì là tới cái ngày nãy ngày 19 là hết giảm giá 20%, sau đó thì chỉ còn giảm 10% thôi. Cho nên nếu mà mọi người đang lăn tăn ở khu vực Gò Vấp mà mình hay đi xa thì thử món Hàn Quốc thì mình ghé đây mình thử xem có cái giá để mà chúng ta tham khảo trải nghiệm thử, nó cũng dễ hơn.
Rồi thì hương vị đây nãy vừa Phú chia sẻ thì ăn rất là ok, và có những mấy bạn phục vụ làm tận tình và chia sẻ luôn cho mọi người. Trong đây là không có tính phí phục vụ nha. Rồi đó, những trải nghiệm cá nhân ngày hôm nay của Phú. Còn ai mà đã từng ăn hay là sau khi ăn clip này chia sẻ lại cho mình nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những cái hấp dẫn kế tiếp. Đó, nhân phẩm tiếp đi. Con heo bự đâu được lấy đâu.